Hello, tôi là Ngô Trọng Tuấn, tác giả bài thơ Yêu Em Suốt Đời. Hôm nay tôi xin đọc để được xin hầu trình cùng các quý khán giả khắp năm châu bốn bể. Thứ nhất, tôi nói bằng tiếng Việt. Thứ hai, sẽ bằng tiếng Pháp. Bài thơ Yêu Em Suốt Đời. Bài được sáng tác ngày December 10, 2011, tại Los Angeles, California, Hoa Kỳ. Hôm qua anh đến thăm em, trời mưa tầm tã, gió đông lạnh lùng. Nhìn anh đôi mắt lệ nhòa, cầm tay anh em nói, yêu em suốt đời. Trời ơi, ở đây, thâm sơn cùng cốc địa cầu, tình người như lá mùa thu trên cành. Nhưng thôi, em cứ vững lòng, anh xin thề hứa với em câu này. Gió sương là bạn đồng hành, chân trời góc bể, lụy tình còn vương. Khi nào trái đất còn quay, tim này còn đập, tình này còn yêu. Chấm dứt.